Nevsky, Guslin, hệ thống thánh vật ở mùa chinh phạt, giới hạn di cư về KVK2. Đó là những yếu tố ảnh hưởng đến lối chơi kỵ binh ở phiên bản này. Chào mừng các bạn đã đến với Gameplay You. Hôm nay chúng ta cùng nhau xây dựng lại lối chơi kỵ binh nhé. Với lối chơi thần một đường như này, bạn rất dễ để tối đa sức mạnh từ nghiên cứu. Bạn cũng chỉ cần tập trung nghiên cứu vào các điểm có từ khóa là kỵ binh. Bên cạnh đó, bạn sẽ chỉ cần tập trung farm đá, gỗ và vàng để nuôi quân. Hơn nữa, kỵ binh vẫn là loại đơn vị hợp nhất để đánh man dợ và pháo đài man dợ, cũng như là chơi các sự kiện kiểu đua với thời gian nhờ sát thương cao và tốc độ hành quân vượt trội. Cũng chính bởi hai điểm mạnh này mà kỵ binh mạnh hơn hẳn cung thủ và bộ binh trong khoản truy đuổi hoặc là đánh bay chuồn. Đó là điểm mạnh. Còn điểm yếu của lối chơi này, có lẽ bạn sẽ phải tốn một khoản kha khá ở đầu trò chơi để định hình được lối chơi này đấy. Nào, cùng mình đi sâu hơn để phân tích nhé. Để lối chơi kỵ binh phát huy hết sức mạnh, bạn cần một nền văn minh phù hợp. Chắc chắn rồi, đó là Đức. Đức sẽ cho bạn gần như mọi thứ bạn cần, bao gồm lính đặc nhiệm, tấn công kỵ binh để đánh nhau, huấn luyện và hồi điểm hành động để phát triển. Tiếp theo đó là chủ đề thành phố huyền thoại. Nếu bạn có khả năng lấy chủ đề thành phố huyền thoại từ sự kiện thiên đỉnh sức mạnh hay liên minh Osiris thì quá tuyệt vời rồi. Còn không, hãy dùng tạm các chủ đề thành phố sử thi cho đến khi bạn có thể lấy nơi ở của thánh thần từ shop chinh phạt. Cách này sẽ lấy đi bạn đâu đó hơn một năm chơi game đấy. Yếu tố thứ ba làm cho lối chơi này trở nên rõ ràng và mạnh mẽ hơn, đó chính là trang bị. Mình đã có một video nói về vấn đề này. Ngắn gọn hơn thì nói là như thế này. Vậy là chúng ta đã có nền văn minh, chủ đề thành phố cùng bộ trang bị phù hợp. Giờ đến với cách phát triển chỉ huy nha. Mình sẽ chia ra làm các giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên đó là trước KVK1. Bạn cần ghi nhớ 4 yếu tố giúp lối chơi của bạn được định hình một cách rõ ràng và mạnh mẽ ngay từ trong trứng nước. Yếu tố thứ nhất đó là các bạn hãy chọn nền văn minh Trung Quốc. Nền văn minh này sẽ giúp bạn phát triển nhanh chóng ở đầu trò chơi. Đồng thời bạn sẽ có chỉ huy tôn tử tối đa qua các nhiệm vụ. Tôn tử là chỉ huy sử thi mạnh nhất trò chơi. Dù ông ta là một chỉ huy bộ binh, nhưng ông ta rất phù hợp với lối chơi này. Lưu ý là tôn tử chỉ cần level 30 với tối đa các kỹ năng thôi nhé. Vì sau này ông ta chỉ đóng vai trò làm chỉ huy phụ thôi. Yếu tố thứ hai đó là đạt 1,5 triệu sức mạnh trong 7 ngày đầu của Kingdom để nhận chủ đề hoa sen ẩn giật. Chủ đề này cộng 5% tấn công kỵ binh. Quá phù hợp với lối chơi đúng không? Yếu tố thứ ba đó là tập trung nghiên cứu và nhánh kỵ binh ở phần công nghệ chiến tranh. Và yếu tố quan trọng nhất đó là bạn cần bỏ ra một khoản để tối đa Minamoto. Đồng thời để ông ta lên level 60 càng sớm càng tốt. Kìa ông, video chưa có cần Mina đâu, phát triển qua bộ binh cũng được mà. Phát triển qua bộ binh cũng là một cách, nhưng mà không tối ưu. Cùng mình phân tích việc tối đa Minamoto sẽ giúp bạn những gì nhá. Cái thứ nhất, nhìn sang mấy ông bộ binh vẫn đang loay hoay nuôi Richard thì mình đã mắc luôn một con tướng huyền thoại trong một nốt nhạc, tượng vàng tiết kiệm cho các mục đích khác. Yếu tố thứ hai, Minamoto cùng các vật phẩm trong gói kết hợp với việc ổ ạt thì chắc chắn bạn sẽ rất mạnh và luôn có một vị trí trong Liên minh top 1 để hit dương. Mà ở Liên minh top 1 thì bạn sẽ càng ngày càng mạnh thôi. Yếu tố thứ ba, Minamoto sẽ không nhanh lỗi thời nữa do hạn chế nhập cư ở KVK2. Đồng thời, thánh vật của Mina ở một chinh phạt cũng rất đáng giá. Yếu tố thứ tư, những người di cư về KVK2 thường đã có Saladin, nên chỉ cần bạn cống hiến tốt ở KVK1, bạn sẽ có cơ hội sở hữu chỉ huy kỵ binh mạnh mẽ này. Và thật tình cờ, Minamoto có thể giúp bạn. Minamoto là một chỉ huy mạnh và sẽ giúp bạn chém giết tốt ở KVK1, nên bạn có thể gây ấn tượng tốt với lãnh đạo vương quốc. Qua đó xin họ một vị trí trong sự kiện thống đốc hùng mạnh nhất của Saladin. Mà cho những bạn chưa biết, Saladin là chỉ huy gánh cả lối chơi của bạn ở giai đoạn KVK2, KVK3, đồng thời vẫn mạnh ở KVK4 trở đi. Và với 4 yếu tố đó, Minamoto chính là hạt nhân của một chuỗi phản ứng dây chuyền. Nếu không có ông ta, sẽ rất khó để vận hành lối chơi này. Các bạn cứ xem tiếp phần sau sẽ rõ nhé. Với Minamoto và tôn tử, chủ đề thành phố hoa sen ẩn giật, nghiên cứu chỉ nhánh kỵ binh, thì lối chơi kỵ binh của bạn đã quá rõ nét, mạnh mẽ và không cần dựa dẫm vào bộ binh để phát triển. Nếu chẳng may vương quốc của bạn có nội chiến nho nhỏ thì với bộ đôi Minamoto và tôn tử, bạn sẽ là nỗi khiếp sợ của kẻ thù đấy. Và đây là gợi ý nâng tài năng cho Minamoto. Các bạn cần nhớ rằng chỉ cần Minamoto cộng tôn tử là quá đủ cho giai đoạn này. Với nhiều người tiêu dùng tầm cao thì mua ưu đãi hàng ngày để tối đa Tào Tháo. Với nhóm người chơi khác, tiết kiệm tượng vàng cho giai đoạn tiếp theo. Giai đoạn tiếp theo đó là trong KVK1. Sẽ có 5 vấn đề trong giai đoạn này. Vấn đề thứ nhất, ngay khi tòa thị chính của bạn đạt level 25,
hãy chuyển nền văn minh của bạn từ Trung Quốc sang Đức. Điều này sẽ giúp bạn có những đơn vị kỵ binh đặc nhiệm, chỉ số kỵ binh sẽ tốt hơn và những công cụ giúp bạn phát triển nhanh hơn trong KVK như tăng tốc huấn luyện hay là hồi điểm hành động. Cái thứ hai, liên tục chinh phục các level cao ở chinh phạt, qua đó có thể sớm tối đa AE nhất có thể. Cái thứ ba đó là vòng quay Jisung sẽ xuất hiện ở đầu KVK 1. Hãy mở khóa ông ta và dồn tất cả tượng vàng bạn có, cố gắng tối đa ông ấy trong KVK 1. Jisung sẽ giúp bạn có rất nhiều điểm tiêu diệt trong KVK 1, KVK 2 và KVK 3 đấy. Lưu ý nhỏ nhỏ ở đây, Jisung sẽ là chỉ huy phụ nên bạn chỉ cần để ông ta ở level 30 với đầy đủ các kỹ năng thôi nhé. Sách kinh nghiệm thì vấn đề thứ tư, dồn sách kinh nghiệm cho chỉ huy sử thi để phát triển một cặp chỉ huy thứ cấp cho giai đoạn KVK 1. Và chỉ huy mà mình đang nói đến đó là Bai 3. Theo đánh giá của mình, Bai 3 chính là chỉ huy sử thi mạnh nhất của kỵ binh, với kỹ năng diện rộng, 1000 hệ số sát thương và không bị giảm với mục tiêu phụ. Ngoài ra, ông ta còn sở hữu cây tài năng kỹ năng rất hợp thời nữa. Đây là một gợi ý tài năng cho Bai 3. Và với những thứ trên, bạn sẽ có hai cặp chỉ huy rất mạnh ở KVK 1, đó là Minamoto Jisung và Bai 3 Tôn Tử. Hai cặp này sở hữu sát thương đầu ra cực lớn, đặc biệt là sát thương diện rộng từ Jisung, Bai 3, Tôn Tử sẽ giúp bạn có rất nhiều điểm tiêu diệt ở những trận chiến lớn. Đồng thời với tốc độ hành quân vượt trội cùng sát thương đơn mục tiêu xuất sắc của Mina, bạn cũng có thể dễ dàng truy đuổi và hạ sát những mục tiêu đơn lẻ. Yếu tố thứ 5, hãy dùng hai cặp chỉ huy trên tích cực chiến đấu, tích cực giao tiếp với các leader với mục đích là làm họ nhớ đến bạn và cho bạn một vị trí trong bảng xếp hạng thống đốc hùng mạnh nhất của Saladin. Đây là một điều cực kỳ quan trọng, hãy lưu ý nhé. Giai đoạn tiếp theo là từ sau KVK 1 đến hết KVK 3. Các bạn vẫn tiếp tục phát triển một cách bình thường, tập trung nâng cấp vào công nghệ kỵ binh, tiếp tục tối đa AE nhưng không nâng tối đa cấp độ cho cô ta nhé, sẽ rất lãng phí đó. Hãy tiết kiệm sách kinh nghiệm, sao vàng và tượng chỉ huy huyền thoại cho chỉ huy xứng đáng hơn. Và chỉ huy mà mình đang nói đến đó là Saladin. Nếu Minamoto là chỉ huy gốc rễ giúp định hình lối chơi thì Saladin chính là chỉ huy giúp duy trì lối chơi này, làm cho lối chơi này mạnh một cách bền vững từ KVK 2 trở đi. Thiếu ông ta, lối chơi kỵ binh của bạn sẽ không trọn vẹn đâu. Ngay khi có sự xuất hiện của Saladin ở thống đốc hùng mạnh nhất, dựa vào cống hiến của bạn ở KVK 1, hãy xin vua một vị trí càng cao càng tốt. Và ngay khi bạn sở hữu ông ta, hãy nâng ông ta lên level 60 với kỹ năng là 5551. Chỉ với 5551, ông ta đã là quá tốt rồi, tiết kiệm tượng vàng cho giai đoạn tiếp theo. Cùng thời gian này, chúng ta có sự xuất hiện của Thành Cát Tư Hãn. Ở thời điểm hiện tại, ông ta không đáng để đầu tư, hãy bỏ qua các bạn nhé. Đồng thời, khi này AE của bạn đã đạt mốc kỹ năng là 55XX rồi. Do đó, mình đề xuất với bạn 3 cặp đánh cực ổn ở giai đoạn này, đó là Minamoto Tôn Tử, Saladin Jisung và Bai 3 AE. Nếu bạn tối đa được kỹ năng của AE thì kỹ năng chủ động của Bai 3 có thể kích hoạt được chuyên môn của cô ấy đấy. 3 cặp chỉ huy này sẽ cho bạn rất nhiều sát thương diện rộng, khả năng hồi nộ nhanh từ cây tài năng kỹ năng của Bai 3, Mina cũng như cây tài năng hỗ trợ của Saladin. Mà tiện đang nói đến tài năng của Saladin, đây là một đề xuất của mình cho bạn. Tuy nhiên, bạn cần đảm bảo có đủ đội quân, tăng tốc, tài nguyên để duy trì 3 đạo này trên chiến trường. Yên tâm là ở trong liên minh top 1 cùng vài tài khoản nông trại có thể giúp bạn khắc phục điều này. 3 cặp này sẽ giúp bạn có nhiều điểm tiêu diệt ở cả KVK 2 và KVK 3 đấy. Tiếp tục tiết kiệm tượng vàng cho giai đoạn tiếp theo. Giai đoạn mình đang nói đến đó là mùa chinh phạt, được tính từ lúc kết thúc KVK 3. Ở giai đoạn này, các bạn cần làm những việc sau. Thứ nhất, chơi các sự kiện để lấy xu thánh vật và xu hiện vật, qua đó mở khóa thánh vật phục vụ lối chơi của bạn. Thứ tự mở khóa thánh vật sẽ là thánh vật Minamoto, thánh vật Jisung, thánh vật Mehmet và cuối cùng là thánh vật Caster. Thứ hai, ngay khi có vòng quay kỵ binh, hãy quay lấy cả Nesky và hạng vũ. Cả hai chỉ huy này đều là những chỉ huy xuất sắc bậc nhất trò chơi, chứ không riêng gì của binh chủng kỵ binh đâu. Vì bạn mới chỉ dùng khoảng 1000 tượng để nâng cấp Jisung và Saladin trong suốt thời gian vừa rồi, nên khi đến mùa chinh phạt, khả năng cao bạn đã có khoảng 1400 tượng trong túi đồ rồi. Tối đa kỹ năng và cấp độ cho cả hạng vũ và Nesky ngay lập tức. Để Minamoto có thánh vật làm chỉ huy phụ cho hạng vũ, Jisung có thánh vật sẽ làm chỉ huy phụ cho Saladin, Mehmet 5511 có thánh vật sẽ làm chỉ huy phụ cho Nesky. Và boom, đội hình của bạn đã hoàn toàn lột xác. Đây sẽ là 3 cặp chỉ huy mạnh mẽ để các bạn đánh ở KVK 4. Cặp nào cũng có tốc độ chạy lớn, khả năng hồi nộ nhanh, kỹ năng đơn mục tiêu cũng như kỹ năng diện rộng xuất sắc. Và mình chắc chắn họ sẽ làm điều tiêu diệt của bạn tăng lên rất nhiều đấy. Dĩ nhiên, bạn cũng có thể dùng 4 đến 5 đạo quân bằng cách tách các chỉ huy huyền thoại này ra, tận dụng AE Tôn Tử. Càng nhiều đạo quân ở trên chiến trường, bạn càng có nhiều điểm tiêu diệt hơn. Cơ mà hãy cân nhắc dựa vào tình trạng tài nguyên, tăng tốc và trang bị của bạn nhé.
Với những cuộc chiến bệ thờ bóng đêm và di tích cổ, bạn có thể sắp xếp lại thành hai cặp, đó là hạng vũ Minamoto và Netsuke Jisungi, thay nhau vào khu vực bệ thờ để kiếm kill. Chỉ huy tiếp theo mà bạn cần nâng cấp đó là Gushlin. Ông ta cùng với Saladin sẽ gánh vác khoảng tanker của đội hình. Tuy nhiên, sát thương đầu ra của ông ta cũng không tầm thường đâu nhé. Kỹ năng chủ động của ông ta gây hệ số sát thương là 700 mỗi giây trong 3 giây. Đồng thời, chuyên môn của ông ta giảm 5% sát thương kỹ năng nhận vào. Cái này tương tác rất tốt với meta đêm đỏ hiện tại. Đồng thời sẽ phản ngược lại một kỹ năng gây hệ số sát thương là 400 cho kẻ thù. Chuyên môn này được kích hoạt mỗi 5 giây. Khi có Gushlin, đội hình của bạn sẽ xoay chuyển như sau. Hạng vũ sẽ đi cùng Minamoto của thánh vật, Netsuke sẽ đi cùng Mia của thánh vật, Saladin đi cùng AE của thánh vật và Gushlin sẽ đi cùng Jisungi của thánh vật. Hai cặp đầu thì mình không nói rồi, quá nhiều đêm đỏ và hợp meta. Saladin AE thì sao? Saladin ra kỹ năng chủ động làm chậm kẻ thù thì chuyên môn của AE sẽ được kích hoạt, qua đó làm đòn tấn công thường và kỹ năng chủ động của cô ta được tăng thêm 20% sát thương. Và với nhánh tài năng hỗ trợ của Saladin, combo này sẽ diễn ra liên tục. Kỹ năng chủ động của AE sẽ ra liên tục, mà ở những bôn chiến lớn, tác dụng của kỹ năng này không thể đong đếm được. Nó giảm đến 30% tấn công, phòng thủ và máu của 5 mục tiêu cơ mà. Ngoài ra thì thánh vật của AE sẽ tăng 15% tấn công đội quân, đặc biệt là 10% tốc độ hành quân. Yếu tố này kết hợp với bộ kỹ năng của hai chỉ huy thì kẻ thù sẽ không bao giờ có cơ hội để chạy trốn. Tóm lại thì cặp này kiếm kill ở mức ổn nhưng đa dụng ở mức siêu tốt, đặc biệt ở những cuộc chiến lớn. Với Gushlin Jisungi, như mình vừa nói ở trên, bản chất Gushlin là một chỉ huy tanker nên Jisungi có thể yên tâm ở đằng sau, gây sát thương mà không sợ bị nhắm tới. Gushlin và Jisungi đều có khả năng hồi nộ, giúp kỹ năng chủ động của cặp này sớm kích hoạt hơn. Cả hai chỉ huy đều có nhiều đêm đỏ, qua đó kỹ năng thứ tư của Jisungi tăng 50% sát thương kỹ năng cũng trở nên hợp lý. Rõ ràng cặp đôi này phối hợp với nhau rất tốt và chắc chắn sẽ mang lại cho bạn những báo cáo có lời đấy. Cặp cuối cùng đó là Attila Caster. Bạn không nghe nhầm đâu, Julius Caster. Chỉ cần ông ta ở mốc kỹ năng 5511 và dĩ nhiên ông ta cần phải có thánh vật. Thánh vật của ông ta tăng mọi thiệt hại lên 10%, kỹ năng chủ động tăng thêm 30% mọi thiệt hại nữa, tổng là tăng đến 40% mọi thiệt hại. Đồng thời, ông ta có khả năng tăng phòng thủ ở kỹ năng chủ động, giảm 10% sát thương gánh chịu và dưới 60% có cơ hội giảm đến 40% sát thương nhận vào từ kỹ năng thứ hai. Những thứ này sẽ giúp Attila gây nhiều đêm trắng hơn, đồng thời lì lợm hơn trên chiến trường. Và đó là 5 cặp chỉ huy cơ bản cho nhóm người chơi tiêu dùng thấp, có niềm đam mê với kỵ binh, khi mà bạn có thể tận dụng tốt các chỉ huy thế hệ 1 và thánh vật của họ. Tuy nhiên, chưa hết đâu, mình sẽ chỉ cho các bạn một số nâng cấp hay là biến tướng của đội hình này. Biến thể đầu tiên là dành cho nhóm người chơi tiêu dùng tầm trung. Hãy tối đa William và đặt ông ta ngay sau Saladin, bỏ AE đi. William sẽ bắp phòng thủ và nộ cho 4 đạo quân còn lại của bạn ở những cuộc chiến lớn. Qua đó sẽ làm những hạng vũ Netsuke cứng cáp hơn, đồng thời gây nhiều sát thương hơn. Tiếp theo là bỏ Caster đi, thay bằng Takeda. Chúng ta sẽ có bộ đôi thương hiệu đó là Attila Takeda. Hung thần đốt nhà, chúa tể Zero. Đâu đó mình vẫn nghe được những câu chuyện đó là mày mua ác kỵ mà không có Attila Takeda thì mày chơi bộ binh đi cho nhạt. Có thể nói Attila Takeda chính là linh hồn của kỵ binh. Quan điểm đó mình nghĩ là đúng, vì với bộ đôi này bạn có thể chủ động zero kẻ thù bất cứ lúc nào, qua đó thỏa mãn niềm đam mê zero người khác. Thứ đam mê luôn chảy trong mỗi chúng ta. Nhưng cũng không thể phủ nhận một điều, đó là bộ đôi này đang yếu dần vì quá ao meta rồi. Đó là những người chơi tiêu dùng tầm trung. Đến với nhóm người chơi tiêu dùng tầm cao, bỏ tiếp Mia đi. Jisungi sẽ làm chỉ huy phụ cho Netsuke, Minamoto sẽ làm chỉ huy phụ cho Gushlin và đầu tư thêm Honda để đi cùng hạng vũ. Thông thường trong đội hình của bạn, hạng vũ sẽ luôn bị nhắm đến đầu tiên, nhưng với Honda làm chỉ huy phụ, bộ đôi này sẽ trở nên cứng cáp hơn nhưng cũng nhiều sát thương hơn, đặc biệt là càng yếu máu đánh càng hăng. Qua đó giúp những báo cáo của bạn trở nên đẹp đẽ hơn. Cũng đừng quên là sắm thêm Zawiga, tối đa cô ấy để cùng Netsuke phòng thủ thành phố. Với đội hình này, bạn sẽ có một cặp Zero thành phố thương hiệu đó là Attila Takeda. Một cặp phòng thủ thành phố của bạn khá ổn đó là Zawiga Netsuke. 3 cặp rally cờ tốt đó là hạng vũ Netsuke, Gushlin Netsuke hay là Attila Netsuke. Đảm bảo bạn có bộ trang bị và công nghệ pha lê tốt trước đã nhá. Mình đề xuất cho bạn 3 cặp đánh Olympia đó là hạng vũ Honda, Netsuke Jisungi và Saladin William. Nếu bạn không có Honda thì thay thế bằng Minamoto vẫn rất ok la nhá. Và đó là một trong những cách xây dựng lối chơi kỵ binh. Bạn thấy đấy, Minamoto chính là nguồn cơn, sức mạnh của đội hình này ở ngay từ đầu trò chơi. Nếu bạn thấy video này có ích, đừng quên like, đăng ký kênh
cũng như đề xuất nội dung tiếp theo ở dưới phần comment nhé. Mình sẽ cố gắng thực hiện hết các nội dung đó. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.